Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái công thức làm nem bì nè, nem bì thịt và cái cách làm bì tươi tự làm ở nhà luôn á. Nó có cái độ mềm dai và nem thì mình ăn vô nó giòn sực sực luôn. Gia vị thì thơm nữa. Rất là dễ các bạn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món nem bì này nhé. Để làm nem thì mình chuẩn bị ở đây là 400g da heo nè. Các bạn sẽ cạo rửa cho nó sạch rồi mình rửa với nước muối. Tiếp theo là 600g thịt nạc vai heo hay còn gọi là nạc dăm á. Thì nạc này nó sẽ mềm, củ hành tím và gốc ngò rí. Rồi bây giờ các bạn cho hết cái phần hành tím và ngò vô trong cái nồi nước. Nước vừa sôi thì mình sẽ cho da vô mình luộc. Luộc da thì các bạn luộc từ 12 cho đến 15 phút nha, tùy theo da cứng hay mềm. Rồi trong thời gian đó thì mình đi cắt thịt nè. Thịt đó nếu như các bạn không chọn cái thịt vai này thì mình dùng cái thịt nạc đùi cũng được. Nhưng mà thịt vai nó có mỡ và nạc á thì mình ăn nó ngon hơn. Nó mềm nữa, nó không có bị sảm. Gốc hành vô và một ít tỏi. Mình sẽ nêm hạt nêm, đường, nước mắm. Rồi ốp đều nha. Thì cái phần này mình chỉ ốp thôi à. Mình ốp gia vị xong rồi chút nữa mình đi khìa. Rồi các bạn sẽ để yên ở đây nha, cho thịt nó ngấm gia vị trong vòng 10-15 phút. Quay trở lại nồi da thì mình luộc được khoảng 12 phút nha. Da mình thấy nó mềm rồi đó. Bây giờ mình vớt nó lên luôn. Cho nó vô trong cái thau nước để phần da nó mềm và nó trắng hơn. Nó không có bị thâm á. Thịt thì mình ướp hồi nãy giờ được 15 phút. Bây giờ mình sẽ đem đi chiên áp chảo. Không cần cho dầu. Cho miếng thịt nó săn lên. Có ốp rồi cho nên là mình áp chảo vậy nè, thịt nó sẽ lên màu đẹp. Khi mà mình thấy nó săn vậy là được rồi. Mình sẽ cho vô một ít nước dừa hoặc là nước lọc. Bây giờ thì vớt cái phần da lên xong rồi các bạn đi cắt nha. Mình sẽ cắt ra những cái khúc vừa vừa vậy nè. Sẽ lạng hết cái phần mỡ ở bên trên của miếng da bỏ đi. Thì làm bì á, các bạn đừng có chừa mỡ. Chừa mỡ á, cái phần da bì nó không có dai đâu. Lạng hết luôn nha. Lạng cho thật là sạch luôn. Xong rồi nè. Cái miếng da nó sạch và nó khô ráo. Để thái bì thì các bạn sẽ thái một lần trước nha. Mình thái cho nó đừng có bị đứt á. Thì mình thấy cái cách này dễ nè. Thái qua một lần. Xong rồi bây giờ mình sẽ quay ngược nó lại. Rồi các bạn sẽ thái một lớp trên. Đây chính là cái sợi bì nhỏ nhất luôn á. Giống y như là thái bằng máy. Mình thái 2 lớp để cho sợi bì nó nhuyễn. Xong rồi nè các bạn thấy nó nhuyễn ha. Mình lạng hết cái phần ở bên trên luôn nha. Tại vì miếng da mà các bạn không có lạng vậy mình sắc trực tiếp luôn á thì nó bị dày lắm. Và mua da heo thì các bạn chọn cái loại da nó hơi mỏng nha, đừng có chọn da dày. Xong rồi cái lớp sau thì mình sẽ thái thật là mỏng luôn. Cắt càng mỏng thì sợi bì nó càng ngon á. Thì cái phần cắt sự tỉ mỉ của mỗi người thôi à. Càng mỏng thì sợi bì của mình nó sẽ mềm ngon. Mình thái xong hết rồi thì mình cho vô đây. Quay trở lại cái chảo thịt khìa. Mình khìa nãy giờ á. Bây giờ mình thấy nó cũng có màu hơi ửng ửng rồi nè. Và nước nó khô sệt lại. Thịt thì nó mềm là chín rồi đó. Tắt bếp cho nó nguội xong rồi mình đi cắt thịt luôn. Thì mình sẽ cắt ra những cái sợi nhỏ nhỏ. Nhuyễn nhuyễn thôi. Tại vì mình trộn chung với da heo á. Càng nhuyễn nó càng ngon. Cắt hết luôn. Mình sẽ thấy cái phần bì của mình nó đều nhau nè. Cái chảo gia vị hồi nãy còn lại á, các bạn cho vô đây. Rồi mình cho thịt vô luôn. Tại vì á, cái nước ớt mình còn á. Rồi các bạn sẽ bắt lên bếp. Mình sẽ xào nha. Mình xào thêm khoảng 5 phút nữa để cho phần da này á, nó ra cái chất mỡ á. Cho da nó dẻo lại. Giống như là các bạn làm giò xào vậy đó. Mình xào cho nó đều. Thì mình thấy nó ra mỡ hơi dẻo dẻo rồi đó.
Xào khoảng 5 phút là được rồi. Bây giờ mình sẽ nêm thêm gia vị nha. Mình cho thêm vào đây đường nè, chút xíu muối, tiêu hạt, tiêu xay luôn. Rồi trộn đều lên nữa rồi mình tắt bếp được rồi ha, cho gia vị nó thấm đều. Rồi các bạn sẽ nếm thử nha, nó có vị mặn mặn ngọt ngọt là ngon à. Khi mình nhắc nó xuống là mình cho vào đây 2 muỗng canh thính gan. Đây là thính gạo nha. Gan cho vàng thơm rồi mình xay cho nó nhuyễn, hoặc là các bạn tìm mua trong những quầy bán gia vị là có bán á. Rồi mình trộn đều lên. Thì sẵn đây á, cũng có nhiều bạn hỏi mình cách mua muối hồng, rượu mai quế lộ nè và nước ớt ớt xanh thì mình làm trong cái giò chả đó. Các bạn tìm mua trong những quầy gia vị trong chợ là có bán hết nha. Và đây là phần tỏi mình đã ngâm chua và một ít rau găm nè. Bây giờ thì mình gói bằng cái màng bọc thực phẩm, trải đều một lớp. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn thật là đều cái phần bì này lên rồi mình cho vô gói. Mình cho một gói nhỏ nhỏ thôi. Rồi các bạn sẽ cho lên miếng rau găm nè, ớt, tỏi chua. Phủ đều nó lại nha. Cái phần bì với thính này nè, các bạn cũng có thể ăn bún bì hoặc là mình cuốn bì cuốn á. Cũng giống hệt vậy luôn, công thức mình làm y chang luôn nha. Hoặc là làm bì cuốn, mình cuốn với bánh tráng rau cải cũng ngon nữa. Và các bạn quấn cho thật là sát tay. Mình đè đè nó vô. Quấn càng chặt thì cái nem của mình ra nó càng dai giòn. Tương tự thì mình gói trong cái bọc nữa nha. Mình sẽ cho vô để mình làm cái phần nem dài á, cắt khúc ra. Rồi, cái phần này thì các bạn cũng đè luôn nha, mình đè cho nó hơi dẹp xuống. Rồi mình cho rau lên nè. Xong rồi cái cho ớt lên, cho tỏi chua vô. Trang trí lên cho nó đẹp. Ăn nem thì phải bắt mắt nó mới ngon. Túm cái mép bọc á, các bạn đè vô cho nó sát vô, cho nó dẻ nha, và mình cuộn nó lại. Xong rồi mình sẽ quấn bằng thun để cho cái đòn nem này nó dẻ hơn. Hoặc là các bạn dùng dây mình buộc cũng được. Xong rồi nè, bây giờ các bạn sẽ chéo cái phần đầu nữa nha. Mình làm vậy thì bảo đảm cái đòn nem ra rất là dẻ dai. Làm xong hết rồi thì mình làm được bao nhiêu đây nè. Tổng cộng là 1 kg gồm thịt và da. Rồi bây giờ các bạn sẽ để vào tủ lạnh vài tiếng nha. Đây là phần nem mình để tủ lạnh vài tiếng đồng hồ. Các bạn thấy nó đặc cứng và nó dẻ. Rất là dẻ luôn. Những cái thịt nguội hoặc là nem chả thì các bạn làm mình để tủ lạnh mình ăn nó mới ngon nha. Cái đòn này các bạn cầm lên cảm giác được cái độ nặng tay, cái độ dẻ của nem. Tháo nó ra. 2 cái đòn nem dài. Đó, nhìn ngon quá nè. Mình sẽ cắt ra nha. Có độ dẻ nè, thì mình cắt ra mình thấy nó nặng tay luôn á. Nó dai. Thì mình làm cái tỷ lệ vậy là vừa á. Các bạn đừng có bớt da hoặc là mình đừng có bớt thịt. Nếu mà thịt nhiều thì nó dễ bị bở, hoặc là da nhiều quá thì nem nó dai lắm, ăn nó cũng không được ngon. Hấp dẫn quá. Mình cuốn bằng những cái miếng nhỏ nhỏ cũng ngon, hoặc là cuộn dài cũng ngon. Rất là dai ngon, thịt và da đều nhau. Cái màu lên cũng đẹp nữa. Và đặc biệt nem này rất là thơm mùi thính. Ngon lắm các bạn, nó vừa miệng, mặn mặn ngọt ngọt, thơm mùi thính nè. Và da giòn sực sực luôn. Ăn vô miếng tỏi thì nó chua chua nè. Và đến đây thì mình chúc các bạn có thêm một món ăn cho ngày Tết nữa nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.